là Tép, chuyên kể chuyện vòng quanh. Nếu có chuyện trải lòng, chuyện xung quanh cuộc sống mà bạn muốn mình kể lại á, thì vui lòng gửi chuyện cho Tép. Địa chỉ Tép đã để dưới phần mô tả nha. Ngó tới ngó lui mà cũng sắp đến Tết nữa rồi, lại tăng thêm 1 tuổi. Có ai cùng chung cảnh ngộ không ha? Năm nào về quê ăn Tết cũng bị dính một vài câu hỏi quen thuộc, giống như câu hỏi truyền thống của lớp người lớn này truyền cho lớp người lớn khác. Khi nào lấy chồng? Lương tháng bao nhiêu? Tép không còn khó chịu hay bực bội như hồi xưa, vẫn nguyên văn năm trước bê vào trả lời vậy thôi. Chỉ ít tháng nữa là tới năm 2025 và kể từ lúc này chúng ta sẽ ăn thêm 9 cái Tết nữa mới có thể đón khoảnh khắc giao thừa vào ngày 30 Tết. Ngày 30 sẽ rơi vào năm 2033. Tưởng tượng xem, vào ngày 30 Tết đó chúng ta sẽ ăn Tết ở thành phố hay ở quê và thay đổi như thế nào, có khác gì nhiều so với bây giờ không? Thấy lâu quá ha. Thôi gác suy nghĩ xa xôi đó đi, rồi để tới 9 năm nữa sẽ rõ thôi ha. Vào những năm trước Tép đi làm rồi cứ 1 năm về quê 1 lần, là chỉ có Tết mới về. Muốn mua vé Tết phải đặt sớm hơn 1 tháng mới có. Tết về chủ yếu là xe khách đường dài nên mình phải tranh thủ sớm. Còn tới giáp ngày về mà đặt thì xin chúc mừng, tôi đã quay vào ô mất vé. Không có vé là không về đón Tết được, không đón Tết được là phải ở lại lăn lóc trong phòng trọ. Hu hu. Giá vé Tết năm nào cũng vậy, sẽ tăng gấp đôi. Nhưng dù giá vé có như thế nào cũng phải về quê. Dân lao động mưu sinh ở thành phố cả năm chỉ có ngày Tết mới là tranh thủ nhất để về. Còn ngày thường thì ai cũng lo bận rộn đi làm kiếm tiền. Nhưng mà có người về thì vẫn có người chọn ở lại, tùy hoàn cảnh và nhu cầu của mỗi người nữa. Không biết mọi người có chung ý của Tép không ha? Tép vẫn thích không khí Tết của năm 2018, mang nhiều kỷ niệm mà có kể hoài cũng không hết. Hàng xóm nơi Tép ở lâu nên cũng thấm thiết. Mấy hộ rủ nhau bàn bạc, mua đồ nấu bánh chưng nè, bánh tét nè, và chung tiền mua heo về tự làm. Mọi người xúm nhau lại chia mỗi người mỗi việc, người đi chợ, người gói bánh, người làm thịt heo, nói chuyện này chuyện kia rôm rã, rất nhộn nhịp. Và ngày cận Tết, chợ là nơi đi đi lại lại nhiều nhất của các gia đình. Nhà Tép gần chợ nên khỏe re, quên gì thiếu gì là chạy đi mua. Cho nên má Tép chạy cả chục lần, tưởng má đang tập thể dục. Nói vậy chứ thương má lắm, ngày Tết lo đủ thứ cũng bỡ hơi tay chứ đừng đùa. Đêm 30 ở ngoài bãi đất trống, mọi người cùng nhau xúm lại, ngồi quanh canh nồi bánh chưng, bánh tét, người già con nít tham gia đón giao thừa chung, nhà mang mồi nhậu, nhà mang loa kẹo kéo ra rủ nhau hát hò, nhảy nhót. Có người thì lâu lâu chạy ra ngõ coi xíu, rồi chạy vô nhà coi táo quân, người chạy ra, người chạy vô, người lấy này, người lấy kia. Nói chung cảnh tượng ấy vui rộn ràng phải biết. Có bỏ tiền cũng không thể nào quay lại được khoảnh khắc mà cả xóm cùng nhau đón giao thừa như vậy. Sau mùng 1 là rủ nhau đi chùa Bốc Lộc. Không biết tại sao, theo cảm nhận riêng của Tép, sau cái mùa Covid thì không khí trầm lắng xuống. Bây giờ không khí chỉ vui lúc trước Tết, còn đón giao thừa xong, bước sang mùng 1 mở mắt ra là thấy buồn hiu rồi. Có thể do mình lớn rồi nên không còn thấy vui nữa. Cảm nhận về cái Tết cũng khác đi so với lúc nhỏ. Nhưng mà dù như thế nào đi nữa, có Tết vẫn là điều tuyệt vời nhất. Vì chỉ có Tết, gia đình mới có nhiều thời gian quay quần bên nhau, ngồi bên mâm cơm, sum họp kể cho nhau nghe nguyên 1 năm trải qua như thế nào, có gì mới không. Và mỗi gia đình đều đón cái Tết khác nhau, mỗi nhà, mỗi hoàn cảnh. Sau đây là câu chuyện từ một người bạn của Tép. Nhà bạn có 2 người con, một anh trai đã lập gia đình và làm ăn xa. Còn bạn, công việc của bạn là làm bên mảng nhà hàng khách sạn. Mọi người biết đấy, nghề này vào các ngày lễ thì bạn không được nghỉ. Có nghỉ cũng phải kiếm người thay thế vô. Nhưng làm ngày lễ lương cộng với lương thưởng nhân 2, nhân 3 và có khi nhân 4 hơn ngày bình thường. Kể từ lúc đi làm, cứ tới Tết là bạn không về nhà. Không phải đổ thừa là do nghề bạn như thế, chỉ là không muốn về, nhìn cảnh gia đình không mấy vui vẻ. Sẵn công việc đó lấy cớ để khỏi về nhà luôn. Bạn kể tiếp là trong nhà bạn cha mẹ lâu lâu kiếm chuyện để cãi, gây khó dễ cho nhau. Bạn nhớ vào thời điểm bạn học cuối cấp 3, cái Tết đó là lần bạn nhớ nhất.
Vào ngày cúng tất niên, ba bạn đi chợ loay hoay mua đồ, xách đùng đề nhiều thứ á. Khi về tới nhà mới phát hiện bị mất gần 3 triệu. Không biết có phải do bị trộm móc túi hay không, hay là làm rớt. Nếu tiền có rớt nơi chốn đông người qua lại á, thì tỷ lệ sẽ không bao giờ tìm thấy và lấy lại được. Chuyện cũng không ai muốn, tiền kiếm ra đâu có dễ dàng gì. Mẹ bạn khó chịu cằn nhằn chửi sùm liên tục. Ba tính thì nóng, tức quá thì ba đánh mẹ mấy cái rồi bỏ đi ăn tất niên cuối năm của mấy nhà hàng xóm. Còn mẹ thì mặt mày sưng húp, vén lại mái tóc rối xù, vẫn phải nấu để đợi ba về cúng. Xong ba về nhà đã im lặng rồi, tính mẹ thì hay tiếc của và còn hay nói nhiều. Ba nghe khó chịu quá hất đổ hết luôn mọi thứ mà mẹ chuẩn bị cúng từ trước đó. Hai người lời qua tiếng lại. Bạn không hiểu vì sao cứ tới Tết ba mẹ lại thích lôi nhau ra mà chửi, mà làm mất đi không khí vui của ngày Tết, ảnh hưởng đến tâm trạng của bạn. Thời gian bạn còn đi học đại học, hễ mỗi lần Tết về nhà là bạn cảm thấy không khí ngột ngạt. Cho đến khi đi làm bạn vẫn không muốn về nhà nữa. Đối với bạn, ngày Tết cũng như ngày thường. Bạn kể tóm gọn tới đó thôi. Tết cũng không biết phải làm gì cho bạn của mình vui lên, chỉ biết đồng cảm cho bạn. Tết với bạn, thân nhau từ cấp 3. Giờ thì hai đứa ở hai thành phố khác nhau, muốn gặp thì chỉ có hẹn ngày thường thôi. Ngặt nỗi ngày thường mình đi làm, lễ thì được nghỉ, hai đứa chéo nhau thời gian như vậy đó. Nên mình cũng xin nghỉ ngày thường để bắt xe tới bạn chơi. Cuộc sống thì vẫn cứ tiếp diễn, con người thì luôn bận rộn xung quanh nên cũng ít gặp nhau dần dần. Năm nay tưởng đâu bạn không về như mọi năm, thì mới đây bất ngờ bạn nhắn tin rủ Tép rảnh mùng nào qua chở nhau đi lòng vòng hú hí, đi chơi, đi ăn và ôn lại kỷ niệm. Tết vui lắm và hy vọng Tết nay bạn về tổ ấm của mình đón một cái Tết thật vui vẻ bên gia đình. Hy vọng ba mẹ bạn thay đổi và tạo không khí vui tươi, mỗi năm mỗi khác, không lẽ không khí cứ mãi như vậy. Một năm mới nữa sắp đến, tuy không có 30 nhưng chúng ta nên đoàn tụ đầy đủ bên gia đình. Đối với cha mẹ ông bà chúng ta không còn nhiều thời gian tuổi trẻ như lớp chúng mình. Mỗi năm trôi đi là mỗi năm lại tăng thêm một tuổi mới. Một năm đã khác rồi, nói chi 9 năm nữa sẽ như thế nào, đúng không? Dù bạn ở nước ngoài hay nước mình, ở gần hay xa xôi, có quê hương đất nước, thì Tết truyền thống đối với chúng ta thật sự ý nghĩa vô cùng. Hy vọng năm nay ai đang do dự hay có ý định không về quê thì hãy suy nghĩ lại nhé. À, bạn đã mua vé chưa? Còn mua rồi thì chờ ngày về nhà đón Tết thôi nè. Tết chúc các bạn đón một năm mới hạnh phúc, đoàn viên đầm ấm bên gia đình, có thật nhiều sức khỏe, gặp nhiều điều may mắn nha. Cho Tép nói ngoài lề một chút xíu thôi. Tép thu âm và vẽ trên chính chiếc điện thoại nên sẽ có những tập âm len lỏi vô thức lọt vào trong, và có một số hình minh họa Tép vẽ không đẹp mắt và vẽ giống như mấy em tiểu học thì mọi người hoan hỷ bỏ qua nha. Với lại Tép không có học trường lớp mỹ thuật nào, thực sự thì cũng rất khó khăn cho người mới bắt đầu như Tép. Tự mày mò cắt ghép, dựng clip, bắt đầu mọi thứ từ con số 0. Tuy nhiên Tép sẽ luôn cố gắng nắn nót học hỏi mỗi ngày để nâng cao và cho ra những chiếc clip ngày càng chất lượng và tốt hơn nữa. Tới đây thì Tép cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe và ủng hộ. Hẹn bạn tập tiếp theo nhé. Bye bye.